quý vị ban giám khảo, quý thầy cô và các bạn học sinh. Chi đoàn lớp em xin thực hiện hai tiết mục dự thi là tiết mục thứ nhất là song ca hào khí Việt Nam do Thuy Vy và Anh Hư trình bày. Tiết mục thứ hai là múa Việt Nam sẽ chiến thắng do nhóm của em trình bày. Chúng em xin cảm ơn. Việt Nam ơi giống hùng thiên, ngàn năm lưu danh sử sách. Mẹ Âu Cơ bố Lạc Long Quân, cùng chăm con xây cơ đồ. Thời gian qua tiếng cúng đời ông cha, sừng xây dư im ở cõi. Để hôm nay con cháu cùng hoàng ca đón đón thanh bình một gió lắm hoa. Ly trần lễ ơi nguyện xin khắc ghi đời đời, sương máu dòng tiếng ơi còn đầy kiến trung bông hoa. Như sông biển đông kia ngàn năm mãi luôn lưu truyền, hào khí trời Nam ta rằng người sắc son Việt Nam. Thời gian qua thầm oai hùng, nhà Nam ta đất với trời bao la, tuyệt nhiên biên thư còn đó. Dầm bao phen khi phía chuồn tầm càng, đất nước hoang cường rừng rỡ lắm hoa. Sông hang hồn thiên ơi ngàn sao cháu con đi lầu. Sông lớn bạch đằng giang ơi vui thầy báo quân xâm lăng. Lầm lầm người chung tay đừng tay gắm son sang hà, cho nước Việt Nam ta dành người gốc cao hùng thiên. Tình ly trần lễ ơi quyền sinh khắc ghi đời đời, sương máu dòng tiếng ơi còn đầy tiếng Trung văn hóa. Như sóng biển đông kia ngàn năm mãi luôn lưu truyền, hào khí trời Nam ta rằng người sắc son Việt Nam. Cho đến ngàn năm sau rằng người sắc son hào khí Việt Nam. mộng hoài bão dâng trong lòng. Dù nhiều gian nan vẫn thấy anh cười, sức mạnh cho bao người. Cùng anh em sát cánh không rời, đi tự do muôn nơi. Tôi thấy như đang bừng sáng chiều trái tim Việt Nam. Cần lắm những con người giúp nhau xây đời, nâng đỡ nhau không giờ. Biển trời bao la bát ngát đây mà chúng ta vẫn một nhà. Kề vai nhau dẫu có xa lạ, ta cùng nhau vươn xa. Việt Nam ta hướng về. Trên đường dài tôi đi, tôi thấy như đang bừng sáng chiều trái tim Việt Nam. Cần lắm những con người giúp nhau xây đời, nâng đỡ nhau không rời. Biển trời bao la bát ngát đây là chúng ta vẫn một nhà. Kề vai nhau dẫu có xa lạ, ta cùng nhau vươn xa. Việt Nam ta hướng về.